Chào mừng đến DulichMEDIA, nơi mở ra thế giới đầy màu sắc, trải nghiệm độc đáo. Kênh là điểm đến lý tưởng cho ai đam mê du lịch, âm nhạc, giới y, vườn, văn hóa Việt. Cùng du hành qua cảnh đẹp từ Mỹ, Canada, châu Âu, Việt Nam, Nhật Bản. Thưởng thức video âm nhạc AI sáng tạo, giai điệu mới lạ, hình ảnh độc đáo. Hướng dẫn cách làm chi tiết sửa chữa nhỏ trong nhà, lắp ráp đồ đạc. Đừng bỏ lỡ mẹo làm vườn hữu ích trồng trái cây, rau củ tươi non tại nhà. Khám phá địa điểm tôn giáo, văn hóa độc đáo, đền thờ, nhà thờ cổ kính ở Mỹ. Ghi lại sự kiện cộng đồng Việt sôi động tại Mỹ, từ trình diễn thời trang đến chợ Tết. DulichMEDIA mang đến góc nhìn đa chiều về cuộc sống, văn hóa, điều thú vị quanh ta. Đăng ký kênh DulichMEDIA này để không bỏ lỡ video mới, cùng khám phá thế giới.